Đâu? Đã lấy xuống. Thôi về đứng đất, đứng dưới đất.
Anh đang bằng để có 240. Bình thường mang ra chợ bán lai đổ không hết đâu, phải thì bán hết hết. Thôi bỏ cái khi nào đi con đi. Em phải quay đi xin nào đúng chủ đề cái thằng đúng rồi cũng trả tiền này. Rồi bì. không phải nó biết đỏ có ha, đừng có trong đỏ như cái này à, trắng à. Không phải nó Camera
cả sơ nó ăn. Đây rồi, nhanh lên. Khách đây rồi. Khách xôm rồi. Ngon không? Ngon gì ạ? Thấy ngon đấy. Ngon mít được ơi. Nếu con để mua miếng nào? Chín miếng. Chín miếng. Kìa. Con đâu vậy? Anh chị chín á. Chậm nhá. Xong là mình lòng được mà đúng không? Nhưng mà không thấy nó đưa lên. Tên. Đây. Con đông. Mà đâu xe của Xe xin chưa? Xem bán. À đây. Chị ơi, để cho quả này nhé. Ok, Quả này nào, cho các bạn trẻ đấy. Ngon không? Thế cho em quả kia. Quả này bao tiền đây? Bao nhiêu cân? Con này 25 cân đấy. 25 cân à? Cứ phải trả tiền đấy. Rồi, ngon lần sau lại mua nhá. Thế là bà. Nào. Đây. Đã bây giờ. Ngon không? Ngon không? Đây, em tên gì? Làm đến tay.
Ngọt thế.
cái. Không gọi là một cú bấm, một cú bấm một cái tiếng đó. Đây là nó có cái ga đây này. Dạ. Muốn quay quả lào cao cao đứng trên đây. Trời sáng nắng trúng vùng lên thế. Sau cái lò lát muối để nó lên. Vừa mới đè đi cuốn qua. Ủa anh ơi, con nắp đây con để không? Quả nhà mình có rồi đấy. Bữa đêm cần mất qua gái đẹp này. Ốc này là 20.000 con ốc nha. Kim này. Vâng. Mất trứng này. Nhà mua bắp kem đi. Mua nước. Mời chừng đấy của gì. Mời chừng đấy thì cũng ngồi với gì. Em có chắc gì được không? Ông cô cũng bán 20 quả, cô không bán cái giá đấy đâu. Cái cây này nó nhỏ như thế. Này to hơn nó.
lại nha. Tại khu vui chơi trẻ em, tức là giá vé 20.000 đồng, giảm giá chỉ còn 10.000 đồng trên một vé. Các chương trình được áp dụng trong 2 ngày 20 và 21 tháng 7 năm 2024. Và ăn chè. Một phần quà tương đương 10% giá trị khung, giảm giá cực sốc 50% giá vé tại khu vui chơi trẻ em, tức là giá vé 20.000 đồng, giảm giá chỉ có 2 trường. Tháp Bát Cổng là đơn vị kinh doanh xỉ lẻ các mặt hàng gia dụng, Tụi em dùng trứng nữa nhau. như bánh kẹo, kem, nước giải khát, gia vị đồ khô, đồ ăn vặt, hải sản, đồ đông lạnh, bán đi khách hàng. Kiểm duyệt qua điều kiện kiểm định chỉ con muối mới có thể đến tay người tiêu dùng. Tháp Bát Cổng luôn phục vụ khách hàng với 5 cam kết vàng. Hoàn thành với Tháp Bát Cổng Yên Dũng tại địa chỉ cổng Trường Giào, thị trấn Tân An, Yên Dũng, Bắc Giang. Hotline 0982 631 358 để tận hưởng những lớn của chương trình. Tháp Bát Cổng Yên Dũng, vì chất lượng cuộc sống không điều kiện. Chương trình 1 đến nay, 631 Tháp Bát Cổng sẽ tiến hành khai trương vào ngày 20 tháng 7 năm 2024 để triển khách hàng vào trường hợp tổng đen khai trương. Ngày 20 Năm nay tao trồng tao bỏ tao không biết dùng nó